Chủ đề 15, thiên nhiên và vùng miền. Region. Vùng. Region. The Mediterranean region is known for its mild climate. Vùng Địa Trung Hải nổi tiếng với khí hậu ôn hòa. The Mediterranean region is known for its mild climate. Land. Đất. Land. Farmers work hard to cultivate the land. Nông dân làm việc chăm chỉ để canh tác đất. Farmers work hard to cultivate the land. Highland. Cao nguyên. Highland. The Tibetan Plateau is known as the roof of the world. Cao nguyên Tây Tạng được biết đến như là mái nhà của thế giới. The Tibetan Plateau is known as the roof of the world. Woodland. Rừng cây, rừng thưa thớt. Woodland. Many animals find shelter and food in the woodland. Nhiều loài động vật tìm nơi trú ẩn và thức ăn trong rừng cây. Many animals find shelter and food in the woodland. Jungle. Rừng rậm nhiệt đới. Jungle. Many animals find shelter and food in the woodland. Nhiều loài động vật tìm nơi trú ẩn và thức ăn trong rừng cây. Many animals find shelter and food in the woodland. Meadow. Đồng cỏ. Meadow. The cows are grazing in the meadow. Những con bò đang gặm cỏ trên đồng cỏ. The cows are grazing in the meadow. Mountain range. Dãy núi. Mountain range. The Himalayas are the highest mountain range in the world. Dãy núi Himalaya là dãy núi cao nhất trên thế giới. The Himalayas are the highest mountain range in the world. Cave. Hang động. Cave. The cave's entrance was concealed by dense foliage. Lối vào hang bị che giấu bởi tán lá rậm rạp. The cave's entrance was concealed by dense foliage. Cliff. Vách đá. Cliff. The lighthouse was perched precariously on the top of the cliff. Ngọn hải đăng được dựng một cách nguy hiểm trên đỉnh vách đá. The lighthouse was perched precariously on the top of the cliff. Mountainous. Núi non. Mountainous. They drove through a mountainous landscape on their road trip. Họ lái xe xuyên qua một cảnh quan núi non trong chuyến đi đường của mình. They drove through a mountainous landscape on their road trip. Rocky. Đá. Rocky. The beach was rocky, with large boulders scattered along the shore. Bãi biển đầy đá, với những tảng đá lớn rải rác dọc bờ. The beach was rocky, with large boulders scattered along the shore. Canyon. Hẻm núi. Canyon. We hiked down into the canyon to explore. Chúng tôi đi bộ xuống hẻm núi để khám phá. We hiked down into the canyon to explore. Waterfall. Thác nước. Waterfall. The sound of the waterfall was soothing as it cascaded down the rocks. Tiếng thác nước thật dễ chịu khi nó đổ xuống những tảng đá. The sound of the waterfall was soothing as it cascaded down the rocks. Bank. Bờ sông. Bank. As we walked along the canal's bank, we admired the vibrant wildflowers. Khi chúng tôi đi dọc theo bờ kênh, chúng tôi ngắm nhìn những bông hoa dài rực rỡ. As we walked along the canal's bank, we admired the vibrant wildflowers. Coastline. Bờ biển. Coastline. The rugged coastline stretched for miles. Đường bờ biển gồ ghề kéo dài hàng dặm. The rugged coastline stretched for miles. Sand. Cát. Sand. The wind carried grains of sand across the desert. Gió cuốn những hạt cát bay qua sa mạc. The wind carried grains of sand across the desert. Canal. Kênh đào. Canal. The ship sailed through the canal, heading toward the harbor. Con tàu đã đi qua kênh đào, hướng về cảng. The ship sailed through the canal, heading toward the harbor. Sea level. Mực nước biển. Sea level. The city is located 50 meters above sea level. Thành phố nằm ở độ cao 50 mét so với mực nước biển. The city is located 50 meters above sea level.
Mud. bùn. Mud. After the rain, the backyard was covered in thick mud. Sau cơn mưa, sân sau đầy bùn dày. After the rain, the backyard was covered in thick mud. National Park. Vườn quốc gia. National Park. Yellowstone is the first national park in the United States. Yellowstone là công viên quốc gia đầu tiên ở Hoa Kỳ. Yellowstone is the first national park in the United States. Antarctic. Thuộc Nam Cực. Antarctic. Many scientists study wildlife in the Antarctic. Nhiều nhà khoa học nghiên cứu động vật hoang dã ở Nam Cực. Many scientists study wildlife in the Antarctic. Arctic. Bắc Cực. Arctic. The Arctic climate is characterized by extreme cold temperatures and ice. Khí hậu Bắc Cực đặc trưng bởi nhiệt độ cực lạnh và băng. The Arctic climate is characterized by extreme cold temperatures and ice. Volcano. Núi lửa. Volcano. The volcano erupted, sending ash into the sky. Núi lửa phun trào, tung tro bay lên bầu trời. The volcano erupted, sending ash into the sky.